Trong series Resident Evil thì Resident Evil 4 có lẽ là phần game ảnh hưởng lớn nhất vì đã thay đổi gần như hoàn toàn các công thức chung của thể loại game kinh dị thời bấy giờ. Vậy nên sẽ chẳng lạ gì khi tất cả mọi người đều háo hức và nóng lòng chờ ngày bản remake của Resident Evil 4 ra mắt. Theo dự kiến, bản remake sẽ chính thức trình làng vào ngày 24 tháng 3 sắp tới. Và để chuẩn bị cho các bạn một tâm hồn đẹp cùng cái ví đầy trước khi trải nghiệm Resident Evil 4 Remake, thì hôm nay hãy cùng mò tôi đến với top những điều bạn cần biết trước khi mua Resident Evil 4 Remake nhé. Bắt đầu thôi nào! Trong bản làm lại này, trò chơi sẽ được phát hành trên các hệ máy PC, PS5 và Xbox Series X. Ngoài ra, theo lịch sản xuất thì bản làm lại trên thế hệ máy PS4 cũng đang được phát triển. Thêm vào đó, dù không chắc lắm nhưng có khả năng cao là những game thủ sử dụng Xbox One cũng có thể tiếp cận trò chơi. Dù sở hữu một nền đồ họa trông khá là mượt, thế nhưng theo lời của Capcom thì game thủ chỉ cần một card đồ họa Nvidia GeForce 1050 Ti hoặc là AMD Radeon 560 với CPU i5-D7 là đã có thể trải nghiệm được game ở mức 1080p với khung hình gần 60 fps. Đương nhiên đó chỉ là cấu hình tối thiểu để bạn trải nghiệm Resident Evil 4 Remake. Còn muốn trải nghiệm chill hay là chụp ảnh khoe khoang trên mạng xã hội thì dĩ nhiên GTX 3060 là thứ cần phải có. Thêm vào đó, RAM đề xuất là 8GB nhưng mà có cái loạn thì tôi mới tin, nếu không muốn chơi game giật như điên bị tràn RAM. RAM 16GB, dạ chót nha. Được thì quất hẳn 32GB cho nó máu. Về cơ bản thì tôi cảm thấy các con số trên khá dễ chấp nhận trong thời buổi hiện tại. Con dao có thể bị gãy. Bỏ qua câu chuyện về cấu hình thì tôi biết chắc các bạn sẽ tò mò rằng trừ mặt đồ họa thì bản làm lại sẽ khác gì so với bản gốc. Đầu tiên hãy nói về món vũ khí cận chiến mà tôi cảm thấy là tối ưu nhất trong series Resident Evil là dao. Vì không chỉ dùng để gây sát thương vào những điểm yếu chí mạng của kẻ địch, con dao cũng có thể làm choáng và chậm, thậm chí tiêu diệt hoàn toàn đối thủ trong khoảng cách gần. Trong bản làm lại sắp tới, có vẻ như Capcom đã ứng dụng lại công thức làm dao trong Resident Evil 2 Remake, thế nên món vũ khí của bạn giờ đây sẽ có cả thang đo độ bền. Cụ thể hơn, nếu bạn dùng vũ khí để đỡ các cuộc tấn công của kẻ thù hoặc đâm chúng từ phía sau, độ bền sẽ giảm ít. Nếu đâm dao để tạo cơ hội bỏ chạy thì giảm sương, đâm để ngăn kẻ địch chống trả thì sẽ giảm khá. Khi độ bền xuống mức thấp nhất thì bạn biết chuyện gì sẽ xảy ra rồi đó. Con dao sẽ bị gãy và bạn không thể tiếp tục dùng nó để chiến đấu được nữa. Đương nhiên là vẫn sẽ có cách để bạn sửa chữa những món vũ khí bị hỏng, nhưng trước đó vẫn phải tìm một món vũ khí khác để thay thế trong lúc chiến đấu. Hãy cẩn thận nếu không muốn rơi vào tình trạng tay không đấu vật với kẻ thù. Dùng vũ khí để đỡ đòn. Những tiện đã nói về vũ khí thì tôi cũng phải nói về một cơ chế khá là mới đã xuất hiện trong bản demo. Cụ thể hơn, thay vì lách người hay tránh sang một bên để đỡ đòn như phiên bản gốc, thì bây giờ Leon có thể sử dụng vũ khí của mình như một cái khiên để chặn lại các đòn tấn công của kẻ địch. Nhưng các pha combat có lực hơn hẳn nhờ tính năng này. Đương nhiên như tôi đã nói ở trên, điều này có thể làm giảm độ bền của món vũ khí ở mức độ nhất định, nhưng đổi lại nó sẽ khiến các cuộc đối đầu trong trò chơi thêm phần hấp dẫn và sinh động. Không chỉ đỡ được những đòn đánh từ các món vũ khí cận chiến như cưa máy, bạn còn có thể đỡ những đòn tấn công tầm xa của ký sinh trùng hoặc nỏ. Từ đây, các pha highlight hay no damage sẽ càng thêm đẹp mắt khi game thủ tha hồ múa phím. Không còn các QTE nữa. QTE là viết tắt của thuật ngữ Quick Time Event. Đây là một tổ hợp các nút hiện ra rất nhanh trên màn hình và yêu cầu người chơi thực hiện một cách chính xác để nhân vật chính thực hiện một hành động đặc biệt nào đó. Nhiều ngữ cảnh in-game có thể dùng QTE như các đoạn hành động cao trào, nơi phô diễn ra những hành động đỉnh của chớp mà từng game thủ không để ý vì đang bận căng mắt ra nhấn phím. Nếu từng chơi Resident Evil 4, hẳn bạn sẽ không thể quên vụ QTE vì cái trò này xuất hiện trong game rất thường xuyên. Tuy nhiên trong bản làm lại này, phần lớn các phân cảnh QTE đều đã bị Capcom lược bỏ. Thêm vào đó, các đoạn tập trung nhấn nút sao cho chính xác sẽ được thay thế thành các đoạn cutscene, các sự kiện hoặc các màn combat mà người chơi có thể tự do thực hiện. Nhân vật có thể cúi người, không còn phải chạy hay đứng để né tránh kẻ địch nữa. Trong bản làm lại này, nhân vật chính Leon của chúng ta đã có thể cúi người để ẩn nấp sau các vật thể, chui hẳn xuống các hầm trú để tránh né tầm mắt của kẻ địch trong những tình huống nguy hiểm. Về cơ bản, chỉ cần kẻ thù không phát hiện sự hiện diện của Leon thì chúng ta có thể áp dụng cách đánh du kích của những cái cây biết nói, thứ từng khiến nhiều cựu binh Hoa Kỳ ám ảnh trong thời gian dài. Trong những clip trải nghiệm bản demo của Resident Evil 4 Remake được tung lên YouTube, chúng ta có thể thấy một số người chơi đã áp dụng chiến thuật này để tiếp cận con boss Garrador bị mù. Nếu bạn không phải là một người thích dùng dao để cận chiến thì chúng ta còn có một món vũ khí khác là cây nỏ cải tiến Bow Thrower. Rất có thể vũ khí này sẽ thay thế Mine Thrower trong bản gốc và người ta sẽ dùng nó như một cây súng bắn tỉa để hạ gục mục tiêu ở khoảng cách xa mà không bị phát hiện. Ashley sẽ bớt ngáo hơn.
Có vẻ như Capcom đã lắng nghe và thấu hiểu cho việc không sợ kẻ địch mạnh, chỉ sợ đồng đội báo, nên trong một đoạn video gameplay do Capcom công bố trên YouTube, ta có thể thấy Ashley đã bớt ngáo hơn bản gốc rất nhiều. Tuy nhiên, nếu do AI điều khiển thì có vẻ như nó vẫn ngu ngục. Nhưng mà ít ra chúng ta có thể có nhiều tùy chọn hành động cho Ashley hơn bản gốc. Cụ thể, nó cảm thấy Ashley bám theo quá gần và có thể bị hẹo nếu bị bao vây. Người chơi có thể bảo cô ấy bình tĩnh lại và di chuyển cách xa hơn một chút, hoặc là trốn luôn con mẹ nó đi nếu phát hiện có nguy hiểm đến gần. Điều này sẽ phần nào giải tỏa những bức xúc cho một bộ phận không nhỏ người chơi khi lúc trước cứ chửi Ashley suốt vì đẹp á, không mặc Ada mà báo thì hơn gấp mấy trăm lần. Bổ sung khu vực mới. Để một tựa game kinh dị có thể mang đến những trải nghiệm sinh tồn đáng sợ thì bầu không khí cũng như ánh sáng trong trò chơi là một tác nhân không thể thiếu. Trong bản làm lại này, Capcom đã bổ sung thêm một số khu vực mới không hề xuất hiện trong bản gốc để làm tăng tính tò mò cho người chơi. Đương nhiên là những khu vực này sẽ chẳng sáng sủa gì, theo vào đó là sự âm u, tối tăm và lạnh lẽo. Để có thể khám phá những khu vực đó, Leon sẽ cần một chiếc đèn pin để tìm đường trong những ngôi nhà hoang hoặc những khu rừng bí ẩn. Đó là chưa kể đến, nhà sản xuất còn bổ sung thêm cả tính năng thời tiết. Thế nên, trong những trường đoạn phải hành động vào ban đêm, người chơi đôi khi còn phải đối mặt với những trận mưa như trút, kết hợp với tiếng sấm chớp rền vang, giúp đẩy nỗi sợ lên mức cao nhất. Những nhiệm vụ phụ thú vị. Không chỉ với những cơ chế tôi kể trên mà trong bản làm lại này, nhà sản xuất còn bổ sung thêm các nhiệm vụ phụ để mang lại cho người chơi những trải nghiệm thú vị nhất. Cụ thể hơn, bạn có thể đến những chỗ màu xanh lam lấp la lấp lánh trên bản đồ để nhận nhiệm vụ và thu thập các thành tựu khác nhau trong trò chơi. Điều này cũng đồng nghĩa với việc bạn sẽ phải dành nhiều thời gian để cày nhiệm vụ trong bản làm lại của Resident Evil 4 hơn bản gốc nếu muốn phá đảo toàn bộ trò chơi. Đương nhiên, vì là nhiệm vụ phụ nên bạn không cần thiết phải làm nó nếu có mục đích muốn rush game để tận hưởng không khí kích thích của trò chơi mà thôi. Túi đồ cũng có thể sơn. Nếu các bạn có chơi lửa chùa thì chắc nhiều người biết vụ sơn súng tăng đam rồi đúng không? Nhân viên của Capcom hình như cũng có chơi đó, nên cho rằng một túi đồ bình thường sẽ không mấy hấp dẫn và quyết định cải tạo nó bằng cách đưa vào hệ thống charm. Theo đó, nếu sơn túi và gắn charm, bạn sẽ giúp Leon tăng vài chỉ số hữu ích như tăng tỷ lệ rơi đạn từ kẻ thù hay vài thứ gì đó tôi chưa rõ lắm. Chỉ biết nhà sản xuất đã mạnh dạn quảng cáo hãy phối hợp nhiều loại tạo charm để tạo ra phong cách chơi mà bạn ưa thích nhất. Cứ chờ đến ngày game ra mắt xem nó có ngon như lời đồn hay không. Đặt trước là có thưởng. Nếu bạn còn đang chần chừ không biết có nên đặt trước Resident Evil 4 Remake hay là chờ đến hôm ra mắt rồi mới mua, vậy lời khuyên chân thành đây, hãy đặt trước đi, vì Capcom hứa rằng những người mua trước sẽ có các ưu đãi hấp dẫn. Chẳng hạn như trang phục và phụ kiện của Leon và Ashley, vũ khí cao cấp như Sentinel Knife và Skull Shaker, bản đồ kho báu, bản đồ đặc biệt hoặc một số vật phẩm khác mà bạn khó có thể tìm thấy trong trò chơi nếu không chịu xì tiền ra đặt mua game trước. Và những thay đổi khác. Cuối cùng là những thay đổi nhỏ mà tôi tìm thấy được. Đầu tiên là về vũ khí, bạn có thể nâng cấp và thay đổi các chỉ số của vũ khí. Thứ hai là đồng minh bí ẩn Luis Navarro. Trong bản làm lại này, Luis sẽ giúp đỡ bạn nhiều hơn so với bản gốc, thậm chí là phụ bạn tay bo với một số con boss trong game. Thứ ba, những cuộc trò chuyện với đặc vụ Hunnigan sẽ xuất hiện ngay trong lúc đang trải nghiệm game, chứ không phải nằm trong một tiểu mục riêng như bản gốc. Cá nhân bọn tôi thì thấy việc này tăng tính chân thật của trò chơi hơn. Cuối cùng, Resident Evil 4 Remake sẽ được chia thành những chương nhỏ thay vì các phần nhỏ như lúc trước. Nhưng mà độ dài của các chương vẫn tương tự như các phân đoạn trong bản gốc. Và đó là những thay đổi trong bản làm lại của Resident Evil 4 mà tôi tìm hiểu và lượm lặt được. Nếu có thiếu sót gì thì các bạn hãy để lại bình luận bên dưới cho Mọt tôi biết với nha. Và bây giờ chúng ta hãy cùng đón chờ bản làm lại của Resident Evil 4 vào ngày 24 tháng 3 sắp tới nha. Bây giờ thì tôi là Mọt Game. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau. Bye bye.